Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm chuối chiên và khoai lang chiên theo kiểu này rất là ngon luôn. Bột thì căng phình, giòn rụm. Lớp bột này thì mình pha rất là dễ mà các bạn để cả ngày bánh vẫn giòn ngon ha. Nhìn nó nở phình rất là hấp dẫn luôn. Thì bây giờ mình mời các bạn cùng xem video và cùng vào bếp để thực hiện món bánh ngon này nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị đây 2 củ khoai lang, thì mình dùng cái loại khoai lang nghệ. Các bạn dùng loại nào cũng được ha. Rồi mình cái gọt sạch vỏ xong rồi bây giờ mình sẽ đem đi luộc. Cho hết vô trong nồi. Các bạn có thể nấu hoặc là mình hấp cũng được nữa. Nấu thì cho nước vào. Nấu cho khoai nó sôi lên. Thì mình nấu nhanh hơn, nấu chút xíu là nó mềm mà. Khi khoai đã chín mềm thì các bạn sẽ vớt lên hết luôn. Mình cho hết qua trên cái thau này cho nó ráo nước ha. Rồi các bạn tán ra cho nó mịn. Khoai lang nghệ này thì nó mềm và nó có màu đẹp nữa. Còn nếu các bạn dùng cái loại khoai lang bột thì nó sẽ hơi cứng chút xíu. Mình tán cho nó mịn xong rồi nè. Nhanh lắm. Rồi phần khoai đã xong, mình để qua một bên, chuẩn bị đến phần bột. Phần bột mình có là 100g bột năng, một chút nữa mình sẽ chia ra mình dùng sau nha. 50g bột mì hay là bột mì đa dụng là khoảng 3 muỗng canh. 100g bột gạo thì các bạn dùng loại mịn cũng được, mình có loại hạt thì mình dùng. Thêm 2 muỗng canh đường, nửa chén nước cốt dừa. Bên đây thì có mè đen và một chút xíu muối. Phần bột này thì mình cho hết phần bột gạo vô để mình pha bột. Bột mì, đường, mè đen và muối cho vào hết luôn. Trộn sơ lên cái ha. Một phần thì mình pha làm bột ướt, còn cái bột năng thì chút nữa mình sẽ phủ vào trong khoai. Sẽ chia ra từng phần cho các bạn dễ nhìn. Rồi mình cho nước cốt dừa vô. Thì mình dùng một lượng bột là một lượng nước cốt dừa. Thì các bạn không có thích nước cốt dừa béo quá thì mình có thể thay bằng sữa tươi hoặc là sữa đậu nành nha, cho nó ngon. Khuấy đều cho bột tan. Cho vào đây thêm vài giọt nước chanh nữa để cho bột nó giòn và nó thơm hơn. Trộn đều lên. Hoặc là giấm cũng được, nhưng mà đừng có cho nhiều quá ha, vài giọt thôi. Quay qua đây thì bây giờ mình cho phần bột năng vào trong khoai lang. Các bạn cho vào từ từ thôi. Mình cho cái mình trộn vậy nè. Tùy theo cái độ hút nước của khoai lang mà các bạn dùng, cho nên là mình cho vào từ từ rồi cái mình nhồi đều. Nếu có thiếu thì cho thêm. Rồi bây giờ các bạn sẽ dùng tay mình nhồi nha. Nếu mà thấy bột nó hơi mềm hơi nhão thì mình cho thêm chút bột nữa. Còn nếu nó khô quá thì có thể dằn thêm chút nước. Nhồi cho nó dẻo vậy nè. Mình sẽ thêm chút xíu bột năng nữa ha. Bột năng thì giúp cho cái bánh của mình nó giòn hơn và nó mịn hơn khi chiên. Rắc ra đây chút xíu bột. Rồi các bạn sẽ vo tròn lại từng viên. Rồi cái mình đè cho nó hơi dẹp dẹp xuống vậy nè. Để qua bên lót bột thì nó không có bị dính dĩa. Rồi cũng lần lượt mình làm tiếp. Làm xong hết rồi. Rồi cái này thì chút nữa mình sẽ phủ bột ướt. Cũng là bột này thì mình dùng thêm chuối chiên. Chuối thì chín mùi nó sẽ ngon hơn ha. Các bạn sẽ lột hết phần vỏ chuối mình bỏ đi nha. Mình dùng chuối xiêm lá đen và chuối chín mùi thì ăn nó ngọt tự nhiên cái độ ngọt nó nhiều hơn. Sẽ cắt khoanh ra. Mình cắt cũng hơi dày dày nha, đừng có mỏng quá. Xong rồi các bạn sẽ khuấy cái bột nước này. Bột này mình dùng cho 2 loại luôn, bột rất là giòn ngon. Sẽ cho những cái khoanh bột khoai lang. Mình cho vô từ từ thôi, đừng có cho nhiều quá ha. Trộn cho nó phủ đều cái phần nước là được à. Các bạn bắt sẵn cái chảo dầu, cho nó nóng dầu, mình sẽ vớt lên. Khi dầu đã sôi quanh đũa thì các bạn hãy cho bột vô chiên. Làm vậy thì bánh nó giòn và nó không có bị chai bột. Mình thả vô từ từ vậy nè, đừng có cho nó dính bột ướt nhiều quá ha. Thả cho nó rời ra.
Chiên ở mức lửa trung bình. Mình chiên bao nhiêu đây thôi ha, cho nó rộng thì nó dễ hơn, nó nở bánh ngon hơn. Các bạn sẽ vớt lên, mình nhúng thêm một lần bột ướt nữa, cho cái lớp bột nó dày thì nó giòn. Rồi sẽ thả vào, mình chiên tiếp tục cho nó vàng. Cũng lần lượt những cái miếng bánh còn lại các bạn cũng nhúng thêm một lần bột nữa. Nó sẽ căng lên á, nó căng tròn lên này nè. Các bạn trở đều ha, để cho nó vàng đều hai mặt, cho cái miếng bánh nó giòn. Mình thấy nó gần vàng rồi đó, lúc này thì nó phình lên, nó nở nhìn ngon rồi đó. Bánh đã vàng vừa mắt thì mình sẽ vớt bánh lên, nhìn ngon quá các bạn. Cái lớp bột nó phình lên nè, mà nó vàng ươm giòn rụm luôn á. Gấp lên nó cái độ cứng á, nhìn thấy rất là giòn. Cách pha bột vừa dễ mà vừa ngon nữa, làm là thành công liền luôn. Mình sẽ vớt lên hết luôn ha, rồi cái mình để cho nó ráo dầu. Xong rồi cái mình nhúng tiếp bánh khoai lang và bánh chuối chiên, mình chiên hết luôn. Những cái lát chuối thì các bạn cũng cho vô, mình phủ đều bột. Thì nếu như ăn nhiều thì các bạn tăng cái lượng bột lên. Mình cũng thả vào chiên ở mức lửa trung bình nha, để cho chuối nó chín từ từ á, thì bột nó mới giòn. Chiên xong hết rồi nè, giòn gụm luôn. Những cái bánh khoai lang chiên và chuối chiên, lớp bột căng phình là thấy bột rất là giòn rồi đó, kêu bóc bóc luôn. Và với cái cách làm này các bạn cũng áp dụng cho bánh chuối mà mình ép chuối ra luôn nha. Giòn lắm, mà giòn được rất là lâu, mình để cả ngày luôn, cái lớp bột vẫn giòn. Đây chuối chiên nè, giòn và có độ xốp nha, không có bị cứng đâu. Ngon quá, nhìn rất là hấp dẫn luôn. Bánh chuối chiên mà bột giòn thì ăn nó ngon. Và thêm cái món bánh khoai lang chiên nữa, ăn vào nó dẻo dẻo, lớp bột thì giòn rụm, có độ ngọt tự nhiên từ khoai nè, rồi mình có cho thêm đường nữa. Lớp bột thì nó giòn và nó có cái độ béo từ nước cốt dừa, ăn rất là ngon luôn. Còn nếu mà không thích cái vị béo nhiều quá thì thay bằng nước sữa đậu nành hoặc là sữa tươi cũng ngon. Và đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Vui lòng đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.